Đây là Switch C-Sock. Thông tin housing thì mình không tìm thấy. Anh em nào biết có thể comment bên dưới nhé. Theo mình nhớ thì đây là Switch cũng đi kèm với bàn phím Monka 3075. Theo thông tin nơi mình mua thì đây là một Switch tactile cho âm clacky, lực nhấn bottom out khoảng 50 G. Hãy cùng mình nghe sound test nhé.